Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Buổi tối trường phát sóng. Đột nhiên không nhớ ra trường học đã đóng cửa. Mời các bạn chuẩn bị. Kỳ thi cuối kỳ thực sự bây giờ chính thức bắt đầu. Câu hỏi 1. Bạn đã bao giờ nói dối chưa? Không, tôi đang cố chế nhạo anh ta rằng tôi là một vị thánh. Không bao giờ nói dối. Điện thoại đột nhiên bật lên một tin nhắn đừng nói dối. Sẽ cảm động khi thấy câu này. Trong lòng tôi vô thức trả lời. Tất nhiên là tôi đã nói dối. Nhưng tôi vẫn nghĩ, đây là học sinh nào trá. Đột nhập vào phòng phát sóng. Dù sao cũng đã nghỉ phép rồi, ở lại trường học đều là treo môn quá nhiều. Người muốn bị khuyên ca, nhà trường đã sắp xếp một chương trình học lại. Muốn không bị đuổi học thì phải ở lại. Vì vậy, bây giờ trường học đầy những học sinh xấu. Một số can đảm lẻn vào phòng phát sóng là quá bình thường. Tôi mở tin nhắn cảnh báo đó và thấy đó là một cuộc trò chuyện nhóm. Bên trong lập tức có người. Thông tin đáng sợ hơ. Đúng vậy, anh ta bên cạnh tôi thật sự là chết rồi. Lập tức cũng có người hỏi anh ta làm thế nào. Tình huống gì không gọi 120 sao? Người đó lại gửi tin nhắn không ngừng. Vừa nãy phát thanh các bạn đều nghe thấy rồi đúng không? Anh ta nói trên radio rằng anh ta là một vị thánh. Tôi thấy lưỡi anh ta như bị kẹp sắt. Giống nhau, càng ngày càng dài. Sau đó bị rút hoàn toàn ra. Tôi chỉ nhìn vào những dòng chữ này. Tất cả đều cảm thấy sợ hãi. Nhưng ngay lập tức có người chửi anh ta, bảo anh ta im đi và kể chuyện quái gì vào buổi tối. Thấy hầu hết mọi người đều chửi anh ta. Hơn nữa người đó cũng không phản bác, tôi yên tâm rồi. Nhưng đột nhiên có người hỏi một câu, khoan đã, đây là nhóm gì? Tôi mới nhận ra, tôi cũng không biết, tại sao mình lại vào một nhóm như vậy? Tên nhóm gọi là kỳ thi huấn luyện. Điều này có nghĩa là, bên trong đều là học sinh treo của chúng tôi ở lại trường. Tôi đã xem thông tin thành viên nhóm, tổng cộng chỉ có 83 người, và mọi người đều được đặt tên nhóm. Tất cả đều là số và không thể thay đổi. Tôi 18 tuổi. Học sinh có nhận thức muộn cũng đang nói chuyện trong nhóm. Bạn cùng phòng của tôi cũng đi rồi, cũng là lưới bị rút ra rồi. Tôi đang cảm thấy lạ. Người đầu tiên kể chuyện ma, trực tiếp gửi một video đi ra. Tôi mở ra xem, cả người đều bị bịt mắt. Trong video, một nửa ký túc xá đều là và máu. Có người đang nằm trong máu. Thật đáng sợ. Vừa rồi còn rất ồn ào trực tiếp hoàn toàn im lặng. Nhiều người phát hiện thêm nhiều chỗ không đúng. Đang nói chuyện trong nhóm. Tại sao tất cả tin nhắn của tôi đều không gửi được? Tôi cũng vậy. Điện thoại cũng không gọi được nữa. Chỉ có thể liên lạc với nhóm người này. Tôi cũng lo lắng. Bởi vì tôi phát hiện ra tôi cũng giống như họ. Cái quái gì vậy? Lúc này đài phát thanh lại nhớ đến câu thứ hai. Cuộc sống riêng tư của bạn có mất trật tự không? Tôi vô thức muốn đưa ra câu trả lời thực sự. Nhưng trong nhóm bật lên một tin nhắn. Lần này không liên quan gì đến việc có nói dối hay trả không. Trả lời không? Tôi vội vàng trả lời không. Lát nữa, lại có người trong nhóm nói bạn cùng phòng của tôi không nhìn thấy tin nhắn. Hắn tưởng vẫn phải nói dối. Sau đó 10 ngón tay của anh ấy, tất cả đều bị cái gì cắt ra. Có ma, mọi người mau tìm cách chạy đi. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Đây chắc chắn không còn là một kỳ thi nữa. Đây là hình phạt. Hơn nữa gửi WeChat nói cho người của chúng tôi biết. Chắc chắn biết điều gì đó. Tôi tìm thấy anh ta trong nhóm. Biệt danh của anh ấy là số 0. Mặc dù tôi vẫn chưa biết con số này có nghĩa là gì. Nhưng cũng không quản được nhiều như vậy. Trực tiếp gửi tin nhắn riêng cho anh ta. Bạn học, chuyện gì xảy ra ở trường này vậy? Câu trả lời của anh ấy đơn giản và trực tiếp. Đây không phải là trường học. Đây là địa ngục. Tôi lại bị lừa. Thật nhìn anh ta nói nhảm. Nhưng nghĩ lại đi. Những gì anh ấy nói có lý. Hai câu hỏi đầu tiên tương ứng. Địa ngục lưỡi và địa ngục kéo. Sẽ không nghiêm trọng như vậy đâu. Chỉ là treo thôi. Không xuống địa ngục đâu. Tôi vội vàng hỏi số 0. Vậy bây giờ chúng ta nên làm gì? Và tại thời điểm này, tôi đột nhiên phát có một bạn học tên là số 7 nhắn tin riêng cho tôi. Đây là một tin nhắn đại chúng. Đừng tin số 0. Hắn là ác quỷ. Đừng nghe lời hắn. Sao lại nói vậy? Tôi vội hỏi lại số 7. Số 0 không phải đang giúp chúng ta sao? Số 7 cách một lát mới trả lời tôi. Nói là anh ta cố ý chậm một nhịp mới gửi tin nhắn. Để một số người trả lời sai trước. Đồng thời cũng làm cho người không trả lời sai tin tưởng anh ta. Tôi vẫn còn hoài nghi. Nhưng số 7 lại nói cho tôi biết nếu không tin, bạn có thể riêng tư. Hắn nhất định sẽ cho bạn đi đến nơi đã được chỉ định. Bằng cách này bạn sẽ dừng lại. Thực ra tôi vẫn còn nửa tin nửa nghi ngờ khi đến đây. Cho đến khi số 0 trả lời yêu cầu giúp đỡ của tôi. Đến sân vận động. Tôi sẽ giúp bạn. Tôi mới hoàn toàn tỉnh ngộ. Số 7 đúng rồi. Số 0 quả nhiên để tôi đến nơi được chỉ định rồi. Tôi sẽ cắt lịch sử trò chuyện và gửi cho số 7. Sau đó hỏi cô ta làm sao bạn biết anh ta sẽ nói như vậy. Bạn cũng nhắn tin riêng cho anh ấy. Số 7 trả lời là tôi không có. Không phải vì bạn tôi, cô ấy đã liên lạc với số 0 ngay từ đầu, bị gọi ra ngoài, bây giờ hoàn toàn mất liên lạc. Cho đến nay tôi vẫn rất hoảng sợ. Không thể không hỏi số 7. Vậy chúng ta phải làm gì? Số 7, bạn trả lời tôi tập hợp những người tin vào tôi. Cùng nhau tìm cách trả lời câu hỏi, tìm cách thoát khỏi địa ngục này.
Tôi thở phào nhẹ nhõm, chỉ có thể chờ thông báo số 7. Nhưng trong đầu tôi cũng lóe ra một vấn đề, vì số 7 nói rằng cô ta không liên lạc với số 0, sao hắn biết chúng ta đang ở địa ngục? Khi tôi suy nghĩ, một nhóm khác đã lên. Nó được tạo ra bởi số 7, bên trong chỉ có hơn 20 người, số 7 dẫn đầu trong nhóm nói các bạn học. Nó thực sự nguy hiểm, để không bị trực tiếp tiêu diệt. Bây giờ có 2 phương án để nói với mọi người. Đầu tiên là chia sẻ số đôi, thay phiên nhau trả lời theo hướng dẫn số 0, sau đó lại thông báo cho nhóm này. Như vậy dù cho mỗi lần số không cố ý làm giả, cũng sẽ có nửa còn lại. Phương án thứ 2 cực đoan hơn là để một người trả lời trước khi thông báo. Nếu muốn làm như vậy, tốt nhất là theo thứ tự đánh số của chúng ta, từ thành tích tốt xếp hạng cao xuống thứ tự. Tôi xem, xếp hạng cao nhất trong cả nhóm là số 7. Thoạt nhi, đề xuất phương án này sẽ có chút bất cẩn. Nhưng nếu cô ta biết câu chuyện bên trong, hắn cũng có thể làm giả. Ví dụ như mình trả lời đúng, lại cố ý không nói chuyện giả chết. Vậy thì cả nhóm sẽ bị hại. Và tôi có cảm giác cô ấy biết rất nhiều. Bởi vì tôi không biết số này. Thực ra là bảng xếp hạng thành tích, cho nên tôi trực tiếp gửi tin nhắn riêng hỏi cô ta. Bạn nói bạn chưa liên lạc với số 0, nhưng tại sao lại biết đây là địa ngục? Và tại sao bạn biết số của chúng tôi là xếp hạng thành tích? Số 7 cũng không dài dòng, cô ấy trực tiếp nói nhận video. Bạn sẽ biết tại sao. Sau đó điện thoại video của cô ta gọi đến. Tôi tò mò, nhưng vẫn trả lời. Nhưng khoảnh khắc kết nối, tôi đã bị bịt mắt. Số 7 trông giống hệt tôi. Tôi đã bị sốc, không nói được. Và cô ấy nói với tôi rằng tôi là bạ. Tôi là người đã thoát khỏi địa ngục. Tôi hoàn toàn bị lừa. Số 7 cũng tắt video. Sau đó gửi một tin nhắn muốn thoát khỏi địa ngục. Hãy nghe lời tôi, nhiệm vụ đầu tiên của chúng ta là sống sót. Sau này lại suy nghĩ đối phó với số 0 như thế nào. Ngay lúc này, câu hỏi thứ 3 của trường tiểu học. Bạn có tốt với bố mẹ, anh chị em của mình không? Tôi không nghĩ. Không trả lời trong lòng câu hỏi này. Ngày mai nói trong nhóm lớn. Dù thật hay giả, xin vui lòng trả lời tốt trong nhóm nhỏ. Số 7 lập tức gửi đi một tin nhắn. Mọi người đừng trả lời, tôi sẽ làm theo trước. Nếu cô ấy đến trong 1 phút mà tôi không nói tra, điều đó có nghĩa là tôi đã chết. Xin hãy trả lời ngược lại. Xem ra là trực tiếp theo hướng của phương án thứ 2. Đi rồi, nhưng lúc này số 0 lại gửi tin nhắn cho tôi. Tại sao không đến phòng tập thể dục? Hay là bạn đã bị giết? Tôi không dám trả lời. Thật ra không trả lời cũng được, mặc kệ hắn sẽ nghĩ tôi đã bị giết. Trong khi đó, số 7 cũng nói trong nhóm nhỏ. Bạn có thể trả lời tôi theo câu trả lời số 0. Tôi nhanh chóng trả lời trong lòng. Quả nhiên không sao. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Có vẻ như số 7 là đáng tin cậy. Chỉ là số 0 lại gửi một tin nhắn khác. Tôi thực sự muốn cứu bạn. Đừng để bị tâm trí mê hoặc. Xin hãy tin tôi là ma quỷ và ác quỷ. Tôi đã nghi ngờ tính xác thực của thế giới này. Tôi chỉ bị treo thôi. Làm sao có thể bị cuốn vào chuyện như vậy? Lúc này số 0 lại gửi tin nhắn cho tôi. Tôi là bác sĩ của bạn, bạn là bệnh nhân, tôi đang cứu bạn. Hiểu chưa? Tôi bị sốc. Nếu như bình thường có người nói chuyện với tôi như vậy, tôi nhất định sẽ coi anh ta là kẻ ngốc. Nhưng thời điểm này thì khác. Bởi vì những gì xảy ra với tôi quá kỳ lạ. Hơn nữa, tuyên bố này của số 0 còn trả lời một cái không ai có thể trả lời. Vấn đề của tôi, làm thế nào tôi đến được địa ngục này? Chiêu môn thì phải xuống địa ngục. Đùa, cũng không có địa ngục. Nếu tôi là hôn mê, vậy không phải có thể giải thích hoàn hảo sao? Không có địa ngục. Tôi chỉ chết vì một số lý do, cho nên mới bị mắc kẹt trong cái này. Trong không gian ý thức, rất nhiều tác phẩm điện ảnh và truyền hình không phải đều có đoạn như vậy. Nghĩ đến đây, tôi vội vàng trả lời tin nhắn hỏi lại số 0. Bạn có bằng chứng để chứng minh không? Số 0 lại trả lời tôi nói có. Nhưng để chứng minh bạn là bạn, xin vui lòng cho tôi biết tên của bạn trước. Tôi cười, đây là câu hỏi gì vậy? Ngốc hơn những câu hỏi trên radio. Tôi sẽ không nhớ tên mình sao? Tôi nhanh chóng nhấn một dòng chữ trên màn hình điện thoại. Đơn giản quá. Tên tôi là 18. Và rồi tôi bị mắc kẹt. Đầu óc tôi trống rỗng. Tại sao tôi cảm thấy số 18 là tên của tôi? Đây chỉ là số của tôi trong nhóm lớn đó. Tên thật của tôi là gì? Là một lúc lâu mới hiểu câu hỏi này của số không khó trả lời như thế nào. Bởi vì tôi thật sự không nhớ nổi tên mình là gì. Chuyện gì vậy? Nhưng suy nghĩ thứ hai, nếu anh ấy là bác sĩ, hắn hỏi ý đồ của câu nói này là gì? Xác định xem đầu tôi có còn dùng được không? Nhưng cho dù không dùng được, chẳng lẽ không cứu thì không thể nào. Vì vậy, tôi nghĩ về một khả năng khác. Có thể hắn thật sự là ác quỷ không? Bởi vì đây là không gian của tôi. Không cần phải chứng minh tôi có phải là tôi hay không. Hắn muốn tên tôi. Lý do duy nhất có thể là anh ta muốn hại tôi. Tôi nhanh chóng xóa thông tin, chỉnh sửa lại một tin nhắn khác, gửi cho số 0. Tôi sẽ không tiết lộ bất kỳ thông tin nào của tôi, bởi vì tôi nghi ngờ anh lấy tên tôi, có thể làm ác với tôi. Hỏi tôi,
Người nên bị nghi ngờ là bạn. Trước tiên bạn nên chứng minh những gì bạn nói là đúng. Sau khi nhấn phím gửi, tôi lặng lẽ chờ câu trả lời của số 0. Đồng thời, tôi cũng nghĩ đến những thứ khác không phù hợp. Bằng chứng về không ra. Chuyện quái gì đang xảy ra với đài phát thanh ngoài kia vậy? Số 7 thì sao? Và lúc này, tin nhắn riêng số 7 lại được gửi đến. Trong chu kỳ trước, tôi gần như bị ma quỷ mê hoặc. Hắn biết người vào địa ngục không thể lưu giữ ký ức. Vì vậy, bằng cách đặt câu hỏi về bộ nhớ, cố gắng làm phiền bạ, phải cẩn thận. Số 7 thực sự giống như một tôi khác, giống như đọc suy nghĩ xã hội. Khi cô ta nói ra, cô ta lại khiến tôi nghi ngờ. Nhưng vấn đề với câu nói địa ngục này vẫn còn quá nhiều. Tôi cũng hỏi số 7, bạn có thể giải thích được không? Tại sao tôi xuống địa ngục? Số 7 nhanh chóng đưa ra một câu trả lời thái quá. Ma quỷ luôn muốn tấn công con người và sẽ được coi là yếu hơn, dễ nhầm lẫn hơn để giết. Trong phân tích cuối cùng có nghĩa là chúng ta xuống địa ngục thật đúng là bởi vì treo môn quá nhiều. Thật là thái quá. Nhưng cô ấy lại nói quả nhiên không như tôi mong đợi. Bạn đã bị số 0 mê hoặc rồi phải không? Nhưng tôi có thể cho bạn xem bằng chứng. Sau đó cô ta gửi mấy bức ảnh. Tôi xem. Tất cả đều là hình ảnh khủng bố đẫm máu. Có người bị trói vào cây sắt bị tra tấn. Có người bị lửa thiêu rụi. Có người bị ném vào nồi dầu để chiên. Thấy tay tôi run lên. Tôi vội vàng hỏi cô ta bạn gửi cái gì? Đây là bằng chứng gì? Hắn lại bắt đầu liên tục gửi tin nhắn. Đây là bằng chứng tôi đã trải qua địa ngục. Địa ngục cây sắt này, địa ngục lửa. Tất cả đều là khi bạn học của tôi bị phạt. Tôi sẽ chụp lại. Tôi biết bạn vẫn còn thắc mắc. Mặc dù tôi đã thoát khỏi mọi hình phạt địa ngục trong vòng trước, sao tôi còn ở lại đây? Vòng lặp đến vòng thứ 2, tôi cũng vừa mới tìm ra nguyên nhân. Lý do tại sao điều này xảy ra? Bởi vì có một tầng địa ngục gọi là địa ngục nghịch cảnh, nơi mọi người sẽ chia đôi với hình ảnh phản chiếu. Cho nên mới có bạn, sẽ có tôi. Cho nên mới có loại vòng tuần hoàn thứ 2, bởi vì tất cả đều là hình ảnh phản chiếu. Để thoát khỏi địa ngục này, cả hai chúng ta phải còn nguyên vẹn. Bởi vì chúng ta là một. Không tin, bạn xem lại cái này đi. Tôi vẫn chưa tiêu hóa hết những gì cô ta nói. Một bức ảnh lại làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Số 7 có một vết bớt trên lòng bàn tay trái. Lắc tay phải. Cũng nhìn thấy một vết bớt hình ảnh phản chiếu. Phải, vết bớt của tôi ở tay phải. Đó thực sự là hình ảnh phản chiếu của tôi. Tôi còn bối rối hơn, bây giờ đang ở địa ngục. Vẫn còn trong không gian chết băng. Vấn đề là không có sự thỏa hiệp giữa hai tuyên bố này. Chỉ cần chọn sai thì tôi sẽ chết. Và tôi muốn đấu tranh một lần nữa. Bởi vì tôi thấy trong nhóm nhỏ còn có một nhóm lớn bạn học. Nếu là địa ngục, cho dù là hình ảnh cũng được. Ít nhất những bạn học này chắc chắn cũng là người sống. Nhưng nếu là không gian chết băng, vậy thì chúng sẽ chỉ là ý tưởng trong đầu tôi. Người hư cấu, cho nên tôi tùy tiện tìm một người trong nhóm nhỏ. Số 42. Bạn học số 42, xin hỏi số không có tìm bạn không? Ý tưởng của tôi là, nếu số không là ác quỷ, vậy thì chắc chắn anh ta không chỉ muốn làm tôi bối rối. Nếu anh ta là bác sĩ, vậy thì hắn căn bản không cần phải tìm người tưởng tượng trong đầu tôi để giao tiếp. Ngoài ra, tôi chọn ngẫu nhiên số 42. Ngẫu nhiên có nghĩa là kết quả không thể được sắp xếp trước. Nhưng không ngờ là số 42 lại lập tức hỏi lại một câu. Sao anh ta cũng tìm cậu? Số 0 cũng tìm số 42 rồi. Có nghĩa là anh ta không phải là bác sĩ. Hắn đang cố làm mọi người ở đây bối rối. Tôi lại hỏi anh ta. Phải, anh ấy tìm thấy tôi và nói với tôi anh ấy là bác sĩ. Đây cũng không phải địa ngục. Tôi vì bị thương mà tưởng tượng ra không ra. Số 42 ngạc nhiên nói cho tôi biết anh ấy cũng nói với tôi như vậy. Hắn đang nói dối tôi. Không, bạn là bệnh nhân, tôi cũng là bệnh nhân. Lưng tôi lạnh quá. Thì ra chúng ta thật sự ở địa ngục sao? Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Chủ nhiệm lớp chết rồi, nhưng cô ấy lại quay về để dạy online cho chúng tôi. Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Tôi ngạc nhiên và sợ hãi sau khi hết tiết học. Tôi lo lắng liền mở xiên gửi tin nhắn cho mới vừa nãy chủ tôi gọi điện nói. Cô Lưu tối qua nhảy sông chết rồi. Sao cô ấy có thể dạy học online cho chúng ta được? Nhị Lăng, cậu hơi quá đáng đấy. Vậy mà còn chủ cậu đi học nhiều quá nên thành ngố à? Nói nhảm ở đây, các bạn học trong nhóm đều chỉ trích tôi. Nói tôi bị bệnh tâm thần, chỉ toàn nói Sam. Đột nhiên tôi cũng hoài nghi lời của chú. Có phải là hiểu lầm gì không? Vì vậy, tôi đã thử gửi tin nhắn cho cô Lưu. Cô Lưu, cô vẫn ổn chứ? Trong sự chờ đợi thấp thỏm bất an, cô Lưu nhắn lại câu, cô lạnh quá, lạnh quá. Nhìn thấy câu trả lời này, tôi bỗng chốc thấy sởn da gà. Chẳng lẽ tối qua cô giáo thật sự bị chết đuối? Nước sông lạnh lẽo khiến cô oán niệm không thôi. Lúc này trên điện thoại 3 chữ tôi lạnh quá đột nhiên biến thành máu, ngoài ra còn chảy ra màn hình. Tôi hết hồn và ném điện thoại ra ngoài.
Tôi nhìn điện thoại trên mặt đất không ngừng nhỏ ra từng giọt, xác định cô Lưu đã chết, còn trở thành quỷ. Rất nhanh, câu chuyện cô Lưu nhảy sông tự tử lan truyền khắp trường học. Ngay cả hiệu trưởng cũng đích thân xác nhận, cô Lưu tối qua bị chết đuối ở bên sông. Đột nhiên thành chủ đề hát được nói trong lớp. Cô Lưu thật sự chết rồi, vậy cô giáo dạy chúng ta sáng nay là ai? Chắc không phải cô Lưu cảm thấy chúng ta không nghiêm túc học, chuẩn bị đưa chúng ta đến âm phủ để tiếp tục dạy chứ? Các cậu bình tĩnh chút, tiết sáng nay cô Lưu nhất định là đã quấy trước đó. Đúng vậy, thời nào rồi mà còn dùng quỷ để dọa người? Có những thứ khoa học cũng không giải thích được. Nếu như cô Lưu thật sự biến thành quỷ thì sao? Xem các cậu sợ thành như vậy, đã nói là quay trước rồi. Nếu bây giờ cô Lưu lại đến dạy chúng ta tiếp, đó mới là gặp quỷ. Ngô Ưu vừa nói xong, máy tính đột nhiên tự mở lớp học trực tuyến. Trên đó xuất hiện 2 chữ lớn đẫm máu lên lớp. Tôi sợ phát điên lên, muốn chạy ra khỏi phòng. Nhưng cánh cửa giống như bị ai khóa. Làm thế nào cũng không mở được. Mẹ ơi, mở cửa đi. Tôi liều mạng đập cửa. Nhưng bên ngoài không có động tĩnh gì cả. Rõ ràng mẹ tôi đang ở ngoài xem tivi. Sao lại không nghe thấy tiếng tôi đập cửa? Lúc này màn hình máy tính bên trong đột nhiên lóe lên. Tôi vô thức quay đầu lại, chỉ thấy 2 chữ lên lớp đẫm máu biến mất. Mà vào đó là khuôn mặt trắng bệch của cô Lưu. Cô ấy để tóc tai xóa sụi, tóc ướt không ngừng nhỏ từng giọt. Cả người giống như bị vớt lên khỏi mặt nước. Tôi sợ đến nỗi nhắm chặt mắt lại hoàn toàn không dám nhìn. Mấy người các em là kém nhất trong những khóa tôi dạy. Trong vòng 1 phút nữa ai không lên lớp thì hậu của tự chịu. Giọng nói lạnh lùng của giáo viên Lưu phát ra từ loa, khiến tôi hoang mang lo sợ, ngoan ngoãn trở lại chỗ ngồi. Chắc chắn rồi. Trong vòng 1 phút, cả lớp đã có mặt. Ai nấy đến thở cũng không dám thở mạnh, cúi đầu thấp xuống, sợ bị cô Lưu nhìn trúng. Lúc này trong lớp có người lén gửi tin nhắn. Cửa nhà tôi tự đóng lại, làm sao cũng không mở được. Cô Lưu thật sự biến thành quỷ rồi. Giờ thì sao? Đây không thể là quay trước nhỉ? Cậu còn nói là quay trước, cả người cô ướt vậy rồi. Bây giờ cô ấy là quỷ, trong khi cả lớp lo lắng sợ hãi. Tên côn đồ trong lớp Lưu Tam Căn lại mở lúa mì ra, nói với cô Lưu là: cô Lưu, mọi người nói cô chết đuối đêm qua. Tại sao cô vẫn lên lớp được? Nếu cô chết thật thì tốt quá. Em sớm thấy cô vừa mất từ lâu rồi. Lời này của Lưu Tam Căn vừa nói ra cả lớp đều sợ hãi. Cô Lưu không nói gì, chỉ là hơi hơi ngẩng mắt lên, âm trầm nói: Lưu Tam Căn, tối nay tôi sẽ đến nhà em thăm hỏi. Nói xong màn hình máy tính bỗng nhiên tắt, nhóm lớp lại bàn tán. Lưu Tam Căn, cậu quá to gan lớn. Tối nay cô Lưu tới thăm nhà cậu. Cô ấy còn sống tôi còn không sợ, chết rồi mà tôi còn phải sợ. Có bản lĩnh cô đến đi, mày sắp chết rồi. Cô Lưu sẽ đưa mày đối mặt với lời của các bạn. Lưu Tam Căn hoàn toàn không quan tâm, vẫn nói chuyện và cười với chúng tôi, không có gì nghiêm trọng cả. Đến nửa đêm mọi người đều ngủ, nhưng không ngờ ngày hôm sau lại có tin xấu. Lưu Tam Căn đã chết. Tôi và Lưu Tam Căn sống cùng một khu phố. Tôi tận mắt chứng kiến anh ta tự sát vào nửa đêm. Cảnh sát, xe cứu thương đều đến rồi. Bố mẹ cậu ta khóc ở dưới lầu. Lúc này cả lớp đều yên tĩnh. Mọi người đều cảm thấy ngột ngạt. Nỗi kinh hoàng vô hạn bao phủ trong lòng mỗi người. Mọi người đều hoảng sợ. Lúc này Nhị Cầu gửi tin nhắn tới nhóm: quá đáng sợ, tôi muốn rút khỏi nhóm, sau này lên lớp đừng gọi tôi. Nói xong liền ốt nhóm. Điều này dường như nhắc nhở mọi người, có lẽ ốt nhóm lớp thì có thể bảo toàn mạng sống. Trong nháy mắt tất cả bạn học đều rút khỏi nhóm, bao gồm cả tôi, nhưng không ngờ nhóm lớp đã xóa lại xuất hiện trong danh sách bạn bè. Các bạn học khác cũng vẫn còn trong nhóm. Họ liên tục gửi tin nhắn: sao lại như vậy? Tôi rõ ràng đã ốt khỏi nhóm. Tôi cũng ốt rồi, sao lại thêm lại rồi? Xong rồi, tôi không ốt được nữa. Xem ra cô Lưu không chịu để chúng ta ốt. Nhị Lăng, sao cậu lại trở thành trưởng nhóm? Tôi cũng không biết. Nhị Lăng, có phải cậu đã thêm chúng tôi lại đúng không? Không đúng, mọi người ra khỏi nhóm đi. Đồng thời cũng bơ lắc anh chàng này. Cả lớp nhìn thấy tôi như nhìn thấy ma vậy. Đều bơ lắc tôi hết, nhưng hình như ốt nhóm xóa bạn bè rất hữu ích. Sau nửa ngày, cô Lưu không xuất hiện. Khi mọi người thở phào nhẹ nhõm, máy tính đang tắt đột nhiên mở thông báo: tiết sau giáo viên thể dục có việc. Vẫn là tôi lên lớp, muốn đi vệ sinh thì đi mau lên. Chủ nhiệm đã chết, nhưng cô ấy vẫn quay lại để dạy online cho chúng tôi. Các bạn học đều sợ hãi, chỉ có Lưu Tam Căn luôn kêu, nói cô chết là tốt. Kết quả Lưu Tam Căn không hiểu sao lại rơi xuống, dọa cả lớp đều ốt khỏi lớp học trực tuyến. Khi mọi người nghĩ rằng đã an toàn, không ngờ máy tính đột nhiên mở ra thông báo: tiết sau giáo viên thể dục có việc. Vẫn là tôi lên lớp, muốn đi vệ sinh thì đi mau lên. Khi cô Lưu lại xuất hiện trên màn hình, đầu tôi choáng và ngù tai. Tại sao máy tính tự mở? Tôi nhìn vào người online trên máy tính, cả lớp đều có mặt. Cả lớp vừa bơ lắc tôi, lại xuất hiện trong danh sách bạn bè của tôi. Nhóm lớp cũng ở đây. Mọi người sợ hãi nghe bài giảng. Trên màn hình máy tính cô Lưu đột nhiên ngẩng đầu lên nói:
Em hãy đọc thuộc bài tỳ bà hành luyện tập khi trước. Nếu không thuộc thì cứ xác định. Lúc này hình ảnh máy tính chiếu tới khuôn mặt Cùng Hợp. Cùng Hợp kinh ngạc sợ hãi. Tầm Dương giang đầu dạ tổng khách, hoa lá phong thật âm ca thơ. Nhưng gánh được mấy câu thì không nhớ được nữa. Gã này chỉ biết hóa học thôi sao? Lúc này cô Lưu nói một cách kỳ lạ. Không thuộc thì tôi sẽ phạt cậu đọc lại 1000 lần. Không xong không thể dừng. Sau đó Cùng Hợp không chịu nổi, lớn tiếng đọc tỳ bà hành, bạch cư dịch tầm dương giang đầu dạ tống khách. Giọng cậu ta càng lúc càng to, cuối cùng biến thành tiếng hét. Rất nhanh miệng cậu ta chảy máu. Rõ ràng dây thanh quản của cậu ta bị tổn thương. Tôi chịu không nổi liền gửi tin nhắn nhóm nhắc cậu ấy, Cùng Hợp, đừng đọc nữa, nếu tiếp tục như vậy, dây thanh quản của cậu sẽ bị đứt đấy. Nhưng hình như cậu ấy không nhìn thấy, vẫn đọc điên cuồng. Các bạn học nữ trên mạng đều sợ khóc. Mọi người đều biết cậu ta bị cô Lưu theo rồi. Cô sẽ bế cậu đi. Đột nhiên bố mẹ Cùng Hợp mở cửa phòng, nhìn thấy con trai mình đọc bài khóa như điên. Họ đều chết lặng. Cùng Hợp sau khi nhìn thấy bố mẹ vào, dùng ánh mắt cầu cứu họ. Bởi vì miệng anh ta đọc không thể ngừng, nói nhanh đến mức không thở được. Đại huyền tào tào như cấp vũ, tiểu huyền thiết thiết như từ ngữ, tào tào thiết thiết thố tạp đạn. Mẹ Cùng Hợp ôm nó khóc không ngừng, bảo nó đừng đọc nữa. Nhưng Cùng Hợp căn bản không thể dừng lại. Mặt nó trắng bệch, bắt đầu thiếu oxy. Nhưng chúng tôi không thể làm gì, chỉ trơ mắt nhìn gầu hà chết ngạt vì đọc nhanh. Ba mẹ Cùng Hợp tội nghiệp khóc lóc đau đớn. Đột nhiên máy tính xuất hiện 2 chữ tan học, cả người tôi đều đóng băng. Nhìn Cùng Hợp sờ sờ trước mắt mà chết, tôi cũng cảm thấy thiếu oxy. Tôi lấy hết can đảm hỏi mọi người có ở đó không. Có thể không ở đó sao? Tôi rõ ràng đã block cậu rồi, nhưng lại xuất hiện trong danh sách bạn bè. Lần này toang rồi, cô Lưu muốn bế tất cả chúng ta đi. Mọi người đừng hoảng sợ, cô Lưu biến thành quỷ đòi mạng. Chắc là có ai đó trong lớp đắc tội với cô rồi, tìm ra người đó là được rồi. Nghe Thúy Hoa nói vậy, cả lớp đều chĩa mũi giáo vào tôi. Cậu và nhị cậu Lưu Tam Căn là thành tích học tập kém nhất trong lớp. Chắc là 3 người các cậu đã làm việc xấu gì rồi mới hại cô Lưu âm hồn không tan. Phải là cậu ấy. Mau đi xin lỗi cô, hãy để cô tha thứ cho cậu. Nếu không tất cả chúng ta sẽ chết. Tôi tức giận nói chuyện này có liên quan gì đến tôi. Từng người sao lại ném đổ lên đầu tôi. Tôi cảnh báo các cậu đừng nói lung tung. Tôi tức giận, tắt điện thoại và nằm trên giường. Nhưng khi nhắm mắt lại, chỉ thấy Lưu Tam Căn và Cùng Hợp. Đôi mắt đỏ ngầu nhìn tôi, làm tôi sợ cả đêm không ngủ. Trời vừa sáng, vòng học online lại bắt đầu. Trên màn hình máy tính, cô Lưu đã mắng te tua vào mặt mắng Hương Lan. Tại sao em lại nhìn đông nhìn tây trong lớp? Hương Lan sắc mặt trắng bệch giải thích, em xin lỗi cô. Tôi chỉ xen giờ chút thôi, nếu em đã thích xem như vậy, vậy cứ xem tiếp đi. Hương Lan cả người đều sợ hãi, khóc lóc cầu xin tha thứ. Cô ơi em sai rồi. Không, cô Lưu không nói gì, chỉ nhìn thoáng qua Hương Lan, nó lập tức ngừng khóc. Mà khoảnh khắc tiếp theo, tôi thấy một cảnh tượng kinh hoàng. Hương Lan trực tiếp dùng tay móc mắt, 2 đôi mắt đẫm máu đang sờ sờ trước mắt bị móc ra. Nó bình tĩnh để 2 con mắt đặt trên bàn, mắt nhìn thẳng vào màn hình máy tính cô Lưu. Em đang chăm chú nghe cô rồi. Lúc này máy tính lại đột nhiên dừng lại, xuất hiện 2 chữ tan học. Tôi ngồi trên ghế, nổi da gà, muốn uống miếng nước để bớt sợ. Nhưng máy tính lại sáng lên, khuôn mặt khủng bố của cô Lưu lại xuất hiện. Nhị Lăng, nhị cẩu Thúy Hoa, 3 người đến văn phòng tôi. Nếu không đến thì tự chịu hậu quả. Ki. Nhớ follow kênh để xem tập tiếp theo của tiết học kinh hồn 3. Ở tập trước ban chủ nhiệm đã chết, nhưng cô ấy vẫn quay lại để dạy online cho chúng tôi. Trong lớp có học sinh không đọc được bài khóa, bị giáo viên phạt đọc to 1000 lần. Bạn học sợ hãi đọc bài khóa liên tục không ngừng. Kết quả vì tốc độ nói nhanh đến mức không thở được, bị chết ngạt. Nhìn thấy cảnh này tôi sợ đến nỗi toàn thân run rẩy. Nhưng giáo viên còn kỳ lại, bảo tôi đến văn phòng của cô ấy. Nhị Lăng, nhị cẩu, Thúy Hoa, 3 người đến văn phòng tôi một chuyến. Nếu không đến hậu của tự chịu. Cô nói vừa dứt câu máy tính đã tắt rồi. Vừa nghe xong tin tôi như muốn nhảy ra ngoài. Nhưng tôi không dám đắc tội với cô. Lưu Tam Căn, Cùng Hợp và Hương Lan đều không nghe lời nên đã chịu kết cục. Hơn nữa tôi cũng muốn biết, tại sao cô Lưu lại giết người? Cô ấy rốt cuộc muốn gì? Có lẽ gặp cậu mới biết được sự thật. Tôi đợi đến 12 giờ đêm, đạp xe lén lút tới trường. Trong bóng tối, các phòng học ở trường nhìn giống như mộ trong nghĩa địa, lúc nào cũng có cảm giác lạnh sống lưng. Cậu tới rồi. Đột nhiên một giọng nói vang lên sau lưng tôi sợ đến mức nhấc xe đạp lên, định đập vào chỗ phát ra tiếng. Đừng đập là tôi nhìn chăm chú thì ra là nhị cẩu. Đêm hôm rồi đột nhiên có tiếng dọa chết người ta chết khiếp. Tôi đặt xe đạp xuống chửi thề. Nhị cẩu kinh hoàng bạt vía hỏi tôi,
Chúng ta thực sự tới văn phòng cô Lưu à? Dù gì cũng chết, còn có thể được chết rõ ràng. Rồi chúng tôi trèo tường vào trường. Cuối cùng các cậu cũng tới rồi. Là tôi đây. Chúng tôi quay lại nhìn. Hóa ra là Thúy Hoa. Thúy Hoa, cậu làm tôi sợ chết. Thúy Hoa đỏ mắt nói xin lỗi. Tôi không cố ý. Rõ ràng là nó vừa khóc. Tôi an ủi nó, nói đừng sợ, tôi sẽ bảo vệ cậu. Chúng tôi 3 người từ sân tập nhảy vào, vừa hạ cánh đã cảm thấy gió giật mạnh. Thúy Hoa đột nhiên chỉ vào chân tôi, run rẩy nói Nhị Lăng, dưới chân cậu. Tôi vội vàng cúi đầu. Dưới ánh trăng trong đêm, dưới chân tôi vậy mà không có bóng. Nhưng không chỉ mình tôi, là chúng tôi đều không còn bóng nữa. Cái này là sao? Tại sao lại như vậy? Đây có thể là do cô Lưu làm. Vậy chúng ta có rút lui không? Bỏ đi, đến cũng đến rồi. Chết thì chết thôi, chúng ta mau tới văn phòng. Dưới ánh trăng, 3 người cùng nhau đi về phía lớp học. Ngôi trường im lặng đến nỗi không có âm thanh gì. Chỉ có tiếng bước chân của 3 người chúng tôi trong không gian ngột thở muốn chết này. Chẳng mấy chốc chúng tôi tới văn phòng của cô giáo, mà văn phòng của cô Lưu nằm ở phía bên trái trên cùng. Nhìn vào hành lang tối phía trước, 3 đứa chúng tôi tim đều muốn rớt ra ngoài. Đến hít thở cũng thấy khó khăn. Tôi kiên quyết nói với Thúy Hoa, Thúy Hoa, cậu đi giữa. Thông thường trên phim người đi sau cùng đều bị bắt đi. Cậu đi giữa an toàn hơn chút. Thúy Hoa nhanh chóng đến giữa, thậm chí còn đưa tay ra và kéo tôi, nhưng tay cô ấy lạnh toát, lạnh như vừa mới lấy ra khỏi tủ lạnh. Mà Nhị Cẩu sau khi bị cho ăn cẩu lương, nhìn chằm chằm vào tôi, ngoan ngoãn đi ở phía sau. Tôi bật đèn pin lên. 3 người đều đi sát vào tường chậm chậm bước lên trên. Cậu nói xem, rốt cuộc ai đã làm chuyện có lỗi với cô Lưu, để cô oán hận như vậy? Làm sao tôi biết được? Chắc phải đi hỏi bọn Lưu Tam Căn. Tôi cảm thấy cái chết của cô với cái chết của các bạn đều không tránh khỏi liên quan. Chỉ là không biết họ đã làm gì. Còn ai nữa? Được rồi, đừng nói chuyện nữa, đã đủ sợ rồi còn nói cái vấn đề này. Rồi cuối cùng chúng tôi cũng lên được tầng 2. Đột nhiên một cơn gió đen thổi tới, thổi bay đầu tôi. Vừa lên một tầng thôi, 4 phía đều lạnh như băng. Quá quỷ dị rồi. Thay vì giày vò như thế, không bằng hít một hơi đi lên tầng cao nhất, cùng với cô Lưu đối chất. Tôi không chịu nổi nữa. Tôi không sợ ma, mà là cái kiểu nguy hiểm khó lường. Không có gì xảy ra mới là đáng sợ nhất. Nói xong tôi liền kéo Thúy Hoa chạy lên tầng cao nhất. Không gian tối yên tĩnh chỉ có chúng tôi, với tiếng bước chân vội vàng điên cuồng. Chúng tôi lập tức chạy tới tầng 5. Lúc này, trên hành lang tầng cao nhất, xuất hiện một phụ nữ. Cô Lưu Toàn với bộ đồ trắng, toàn thân ướt đẫm nước nhỏ giọt, đang từ từ đi lên tầng cao nhất. Tin chúng tôi đột nhiên cảm thấy căng thẳng và sợ hãi. Tôi liều mạng dựa lưng vào tường, chỉ hận là không thể ép dính lên tường luôn. Mà Thúy Hoa cũng là thở mạnh cũng không dám, càng không dám nhìn đằng sau lưng tôi. Khi tôi nhìn về hướng cô Lưu, không biết từ khi nào đã biến mất không thấy đâu. Tôi lập nổi hết da gà không dám đi lên, kinh hồn bạt vía nói Nhị Cẩu, cậu là con trai không sợ quỷ, giờ là lúc cậu thể hiện rồi. Không thấy Nhị Cẩu trả lời, tôi quay lại nhìn, không thấy Nhị Cẩu đâu, cậu ấy không nửa đường rồi lặn mất, để tôi và Thúy Hoa đi chết chứ. Nhưng vừa rồi ở tầng 4, rõ ràng còn nghe thấy chân cậu ấy, sao đột nhiên biến mất? Đừng quản Nhị Cẩu nữa, cô Lưu vẫn đang đợi chúng ta ở văn phòng. Hãy tìm hiểu xem tại sao cô ấy lại giết người. Cậu nói đúng, không giải quyết việc này, có lẽ cả lớp sẽ chết hết. Thế là tôi kéo Thúy Hoa lên tầng trên cùng, trượt chân qua góc, kéo Thúy Hoa cũng bị ngã theo. Tôi lùng tùng đứng lên hỏi Thúy Hoa có bị thương không. Thúy Hoa không trả lời tôi, mắt đầy sợ hãi nhìn về phía sau tôi. Đột nhiên toàn thân tôi dựng tóc gáy, tôi cứng cổ quay đầu lại, chỉ thấy cô Lưu toàn thân ướt sũng xuất hiện trước mặt tôi. Trông cô quỷ dị còn đáng sợ hướng về tôi. Hãy follow kênh để đón xem tập tiếp theo tiết học kinh hồn 4. Chủ nhiệm lớp đã chết rồi, nhưng cô ấy vẫn quay lại để dạy online cho chúng tôi. Trong lớp có bạn học không đọc được bài, cô ấy liền biến bạn học đó thành đứa vừa câm vừa mù, còn bảo tôi nửa đêm đến tòa nhà giảng dạy tìm cô ta. Lúc tôi tới trường, tôi thấy cô ấy bay lơ lửng xung quanh, lại còn dí sát mặt vào tôi. Toàn bộ khuôn mặt của cô ấy dính vào mặt tôi. Tôi lùi lại, cô ta lại dí tới, tôi lại lùi tiếp, cô ta thì cứ dí tới. Ngay sau đó tôi bị dồn vào sát tường và không còn lối thoát. Hơi thở dồn dập của tôi phả vào mái tóc ướt của cô ấy. Có vẻ như cô ấy rất thích lại gần tôi. Tôi vô thức nín thở. Hoa Thúy bên cạnh cũng học theo tôi, chế múi lại. Không còn nghe thấy tiếng hít thở. Cô giáo Lưu không cam lòng run rẩy, và tôi cũng sắp tới giới hạn rồi. Nín thở tận 30 phút. Khi tôi sắp không thể nín được nữa, cuối cùng cô giáo cũng thất vọng mà rời đi. Trước khi đi, cô ta âm trầm nói, Nhị Cẩu đã đến văn phòng từ lâu rồi. Trong vòng 10 phút nữa mà mấy người còn chưa có mặt ở văn phòng, hậu quả tự chịu. Tôi tỉnh táo lại, thở hổn hển như muốn chết đuối. Thúy Hoa ở bên cạnh cũng thở hổn hển. Tại sao Nhị Cẩu lại đến văn phòng rồi? Cô ấy không phải theo sau tôi sao? Chắc chắn là cậu ta nửa đường muốn chạy, bị cô Lưu bắt về rồi. Xem ra không ai chạy thoát được đâu. Chúng ta cứ đến văn phòng của giáo viên trước xem sao. Chúng tôi vào văn phòng,
thấy nhị cầu đang đứng ngây ngốc ở đấy. Cô Lưu ngồi phía trong thì đang quay lưng về phía chúng tôi. Mái tóc của cô ấy nhỏ nước, từng giọt rơi xuống đất. Tôi liếc mắt nhìn nhị cầu, hai mắt cậu ta lờ đờ như xác sống, di chuyển thì như miếng thịt biết đi, không có linh hồn. Tôi rất muốn thử đặt tay dưới mũi cậu ta, xem thằng này chết chưa, nhưng tôi không dám động đậy, cũng không dám hít thở mạnh. Mà lúc này, cô Lưu của chúng tôi dùng cái giọng vừa ma quái vừa đáng sợ hỏi: trong các ngươi, ai là người đã hại ta? Tôi ngạc nhiên, quả nhiên là có người trong lớp sát hại cô Lưu, cho nên cô ấy mới oan hồn không tan đến giết từng người một. Nhưng chúng tôi đều là học sinh, làm sao có thể sát hại giáo viên được? Lúc này Thúy Hoa sợ hãi hỏi: cô ơi, cô cũng không biết là ai sát hại cô sao? Cô Lưu ngồi trên ghế, quay lưng về phía chúng tôi lắc đầu tỏ vẻ không biết. Sau đó bắt đầu khóc thành tiếng, trong tiếng khóc sắc bén lại mang theo hận thù. Đột nhiên nhị cầu bên cạnh lại quỳ xuống, khóc nói: cô ơi, em thề là em không làm hại cô, em là học sinh đứng đầu lớp, đừng đưa em đi mà, muốn đem thì cô đem hai người bọn họ theo đi. Nhị cầu chó quá, vừa rồi còn giả vờ là xác chết biết đi. Tôi thật muốn nhảy lên và cho anh ta một cú đấm. Lúc này cô giáo đột nhiên ngừng khóc, dùng chất giọng khủng bố nói: ồn nào, sao em lại ồn như vậy? Nhị cầu toát mồ hôi hột, sau đó ngoài cười mà trong không cười nói: cô giáo nói em ồn nào, vậy thì em sẽ không ồn nữa. Rồi cậu ta đưa tay vào miệng, nắm lấy lưỡi và kéo ra. Tôi không thể tin nổi mà nhìn nhị cầu tự rút lưỡi ra. 7-8 cm, mắt cậu ta trợn tròn, nhãn cầu như sắp rơi ra ngoài. Rất nhiều máu chảy ra từ miệng cậu ta. Cậu ta hét lên một tiếng, một cái lưỡi đẫm máu được rút ra, bị cậu ta ném xuống đất. Cái lưỡi đỏ tươi kinh khủng trên mặt đất làm cho da đầu tôi tê dại. Thúy Hoa cũng sợ đến phát khóc. Tôi không biết tôi lấy đâu ra dũng khí hét lên với giáo viên: người nào hại cô thì cô đi tìm người đó, cô giết người bừa bãi như vậy, cả lớp chúng em chết thì có lợi gì cho cô? Cô ấy không để ý đến tôi mà chỉ quay lưng lại với tôi và từ từ đứng lên. Hình như cô ấy có bí mật gì đó không thể nói cho người khác biết. Lúc này cô ta đưa tay nhẹ nhàng ấn chiếc máy ghi âm trên bàn, phát một bài hát: 18 tháng Giêng, ngày lành tháng tốt, nhất cao lương. Vai gánh hồng trang, mỗi thước là một nỗi hận. Trong tiếng hát, bóng cô giáo cứ mờ mờ ảo ảo. Lúc này tôi bỗng cảm thấy cô giáo thật đáng thương. Cô ấy thực sự còn rất trẻ, lại còn là sinh viên hàng đầu của Đại học Sư phạm. Cô ấy rất thích nhạc cổ phong, lúc rảnh rỗi cũng sẽ kéo cả lớp chúng tôi đi hát karaoke để xả stress và áp lực học hành. Nhưng có một lần tôi đi ngang qua văn phòng, thấy cô ấy vừa nghe bài hát này vừa khóc. Tôi lấy hết can đảm hỏi cô giáo: cô có điều gì buồn lòng sao ạ? Em có thể giúp cô. Cô giáo cứ im lặng mãi, rồi dùng cơ thể cứng đờ của mình nhảy những điệu múa kỳ lạ, dường như không thể trả lời được câu hỏi này của tôi. Nhưng lời bài hát lại đã nói cho tôi biết mọi thứ. Năng lần này lại chẳng thể nói thêm điều gì nữa. Khi âm thanh vừa vui vừa buồn đó vang lên, tôi và Thúy Hoa đều rùng mình. Đột nhiên cô giáo quay lại, tôi và Thúy Hoa đều giật mình, nhưng chúng tôi vẫn không thể nhìn thấy khuôn mặt của cô ấy, bởi vì mái tóc ướt đẫm nước đó đã che hết mặt cô. Bụng cô ấy cũng to như phụ nữ mang thai. Không biết là do nhảy xuống sông tự sát uống quá nhiều nước, hay là tôi không dám nghĩ nữa, chỉ thấy cô giáo nhẹ nhàng vuốt ve bụng. Trong tiếng nhạc vừa vui vừa buồn này, dường như cô có hàng ngàn lời muốn nói nhưng không biết bắt đầu từ đâu. Hành động này khiến tôi chắc chắn cô ấy không phải là uống nước nên bụng phình ra, mà là có thai. Đầu tôi nảy số. Cô Lưu rõ ràng vẫn chưa kết hôn, sao có thể mang thai? Chẳng lẽ là đẻ thuê sao? Cập nhật tập tiếp theo lớp học online kinh dị. Chủ nhiệm lớp đã chết rồi, nhưng cô ấy vẫn quay lại để dạy online cho chúng tôi. Sau khi tan học, cô ấy bảo tôi và nhị cầu đến văn phòng tìm cô ấy. Kết quả lúc gặp được cô ấy nghĩ nhị cầu quá ồn ào nên đã rút lưỡi của nhị cầu ra. Rồi cô ấy mở cho tôi nghe một bài hát và vẫn liên tục vuốt ve bụng. Đầu tôi nảy số. Cô Lưu rõ ràng vẫn chưa kết hôn, sao có thể mang thai được? Chẳng lẽ là đẻ thuê? Trước khi tôi biết chuyện gì đang xảy ra, bài hát của máy ghi âm đã phát xong rồi. Cô giáo cũng biến mất, nhị cầu và cái lưỡi của cậu ta trên mặt đất cũng biến mất. Trong văn phòng lúc này, cái cảm giác nặng nề và kỳ lạ cũng biến mất. Thúy Hoa sửng sốt một chút, hỏi: vừa rồi cậu có nhìn thấy giáo viên không? Thấy rồi, bụng cô ấy rất to, chắc là đang mang thai. Cô giáo rõ ràng ngay cả bạn trai cũng không có, sao có thể mang thai? Vậy, chuyện cô ấy tự sát chắc có liên quan đến đứa bé trong bụng. Có lẽ đứa con này của cô ấy không được phép tồn tại, nhưng không biết vì lý do gì mà nó bị lộ. Cô ấy không chịu nổi áp lực nên đã nhảy xuống sông tự sát. Cô Lưu, hình như cô ấy rất thân với hiệu trưởng. Chẳng lẽ đứa bé trong bụng cô ấy là của hiệu trưởng Trịnh? Hiệu trưởng Trịnh là người đàn ông đã có vợ. Hiệu trưởng rất vui tính,
Thầy Lưu chắc là bị hắn ta bắt nạt, bị hắn lừa gạt rồi. Tôi nghĩ chúng ta đang tiến gần hơn đến sự thật đấy. Tôi hít một hơi thật sâu rồi nói. Tôi đoán, chắc là có bạn học trong lớp nhìn thấy cô ấy với hiệu trưởng ở bên nhau, sau đó nói với người yêu của hắn ta, hoặc là báo cáo lên trên. Giáo viên Lưu không chấp thuận cuộc điều tra này, lại còn bị hiệu trưởng bỏ rơi, nên nghĩ không thông. Lúc này, một tia sáng sớm chiếu vào. Trời sáng rồi, tôi và Thúy Hoa trở về nhà. Tôi nói ra suy đoán của tôi trong nhóm lớp. Mọi người đều vô cùng sửng sốt. Ai to gan như vậy, dám đem chuyện của cô Lưu tuồn ra ngoài. Lần này thật sự hại chết người rồi. Là ai? Dám nói ra thì phải dám chịu trách nhiệm. Phải, đừng có mà hại chết chúng tôi. Một mình cậu làm thì một mình cậu chịu đi. Nhanh đi xin lỗi cô Lưu đi. Mau ra đây và thừa nhận đi. Tôi xin cậu đấy. Nếu không cô Lưu mà mất kiên nhẫn, là lại bắt đầu giết người đấy. Trong nhóm lời gì cũng có, nhưng không ai thừa nhận điều đó. Tôi nghĩ Khứa đấy chắc chắn không dám hò hé. Cậu ta cũng không muốn chết. Nhìn đồng hồ tích tắc trôi, tôi càng ngày càng thấy sợ hãi hơn, bởi vì tối nay còn phải vào học online. Tâm trạng của tôi rất khó chịu, muốn chơi ván game rời sự chú ý. Không biết có phải do sợ hãi hay không, mà tôi quên mất mật khẩu trò chơi. Tôi định dùng email để tìm lại mật khẩu, nhưng trong hòm thư, tôi lại thấy một lá thư từ Cục Giáo dục. Những gì bạn báo cáo về vấn đề đời sống của giáo viên Lưu và hiệu trưởng Trịnh. Cục đã mở một cuộc điều tra. Tôi chết lặng. Người báo giáo viên Lưu là tôi. Đột nhiên tôi cảm thấy rất đau đầu. Vô số ký ức trong đầu tôi như một bộ phim được phát lại. Hóa ra là tôi đang ở trong lớp, nhìn thấy Thúy Hoa bị cô Lưu phạt đứng. Tôi rất tức giận. Có một ngày, tôi nhìn thấy cô giáo Lưu và hiệu trưởng đi ra từ khách sạn. Tôi ngay lập tức báo cáo lên Bộ Giáo dục. Sau đó tôi bị ngã đập đầu vào thanh ngang ở sân chơi, phải nằm trong bệnh viện 1 tháng. Vì vậy, phần ký ức này đã bị mất. Tôi thật không ngờ người làm ra cái chuyện đó lại chính là tôi. Là tôi đã hại chết bọn Lưu Tam Căn, hại cả cô giáo Lưu phải nhảy xuống sông tự tử cùng với đứa bé. Thủ phạm mà cô giáo muốn tìm là tôi. Tôi cảm thấy rất tội lỗi nên đã để nhắn lại một câu lên nhóm lớp. Tôi sẽ đi tìm cô Lưu. Tất cả do tôi bắt đầu thì cứ để tôi kết thúc nó. Tôi không xem câu trả lời của bạn học, mà chạy thẳng tới trường. Tôi không muốn bất kỳ ai vô tội bị sát hại nữa. Hãy cứ để tôi gánh chịu mọi thứ đi. Tôi đến trước một bức tường của trường. Khi đang muốn leo vào thì bỗng có một giọng nói gọi tôi lại. Tôi sẽ cùng cậu đi tìm cô Lưu. Tôi mờ mịt nhìn lại, là Thúy Hoa. Sự kiên định trong mắt cô ấy khiến tôi không thể cưỡng lại được. Tôi cùng cô ấy đi vào trường. Trên đường đi, chúng tôi không hề nói chuyện, im lặng mà đi đến gần văn phòng của giáo viên Lưu. Cô ấy đang đợi tôi ở bên trong. Tôi cúi đầu nói: cô ơi, em xin lỗi, là em đã báo cáo. Hồi trước đầu em bị va đập nên đã quên mất chuyện này. Cô đừng giết người nữa. Cô đưa em đi đi. Cô Lưu im lặng, vẫy vẫy tay với tôi. Cơ thể tôi mất kiểm soát, từ từ đi về phía cô ấy. Thúy Hoa giữ tôi lại rồi hét lên: không được. Cậu đừng qua đó, cô Lưu, em xin cô. Chuyện này là cậu ấy không đúng, nhưng xin ngài đại nhân có đại lượng mà tha cho cậu ấy đi. Thúy Hoa hét lớn, cũng không chịu buông tay ra. Kết quả là cả hai chúng tôi đều bị treo lơ lửng giữa không trung, từ từ bay về phía cô Lưu. Tôi lo lắng hét lên Thúy Hoa: cậu buông ra đi, cứ mặc kệ tôi đáng bị như vậy. Là tôi hại chết cô giáo Lưu. Chuyện này không liên quan tới cậu. Thúy Hoa vẫn không chịu buông tay, nước mắt chảy dài trên má cậu ấy rồi rơi xuống đất. Chính nhờ giọt nước mắt này, tôi và Thúy Hoa đột nhiên ngã xuống dưới đất. 18 tháng Giêng, ngày lành tháng tốt, nhất cao lương. Bài hát hỉ lại vang lên, khuôn mặt trắng bệch của cô Lưu cũng ướt nước mắt, rồi đột nhiên biến mất. Sau hôm đó, cả lớp lại ồn ào trở lại. Các bạn này, thì ra Lưu Tam Căn không có chết. Cậu ta chỉ là treo cổ nên thiếu oxy rồi bị ngất thôi. Sắp được ra viện rồi. Hương Lan cũng gửi tin nhắn cho tôi rồi. Hôm đó mắt cô ấy rất đau nên không học online được. Đừng có nhắc lại nữa. Cổ họng tôi bị rát nên phải ở lại bệnh viện mấy ngày liền. Chuyện gì đây? Không phải tôi đang ở trong văn phòng của cô Lưu sao? Sao lại hôn mê mấy ngày rồi? Xem ra cô Lưu chỉ dọa chúng ta thôi. Cô ấy không thật sự muốn giết chúng ta. Cô ấy thật tốt. Hiệu trưởng Trịnh đã chết rồi. Bên trên phát hiện ông ta lợi dụng quyền lực để đùa giỡn tình cảm, nên ông ta nhảy sông tự tử. Con sông mà ông ta nhảy cũng là chỗ mà cô Lưu nhảy. Thủ phạm thực sự đã bị giáo viên Lưu bắt đi rồi. Cuối cùng mọi chuyện cũng kết thúc. Chỉ là tội nghiệp cô Lưu thôi. Nhấn follow để theo dõi. Tập tiếp theo càng hay hơn.